Hi, chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Với món gà ủ muối ấy, thì chắc hẳn là nếu mà các bạn lên trên Facebook, YouTube hay là Instagram thì mọi người sẽ thấy rằng là có rất là nhiều người hướng dẫn rồi, đúng không nào? Nhưng mà hôm nay thì mình sẽ làm theo cách của mình, cái gia vị, những cái gia giảm theo sở thích riêng của gia đình, và hy vọng rằng đây sẽ là một cái công thức để cho các bạn có thể tham khảo khi mà các bạn làm món gà ủ muối tại nhà nhá. Rồi, bắt đầu thôi. Đây là những cái nguyên liệu để chúng ta làm món gà ủ muối này. Đầu tiên thì có những cái nguyên liệu để làm sạch gà đây, thì có gừng này, có hành đó, để có rượu trắng, để một chút nữa chúng ta sẽ vệ sinh con gà. Hôm nay thì mình sẽ quay kỹ một chút, chắc chắn là có muối để một lúc nữa chúng ta ủ rồi. Đây là những cái nguyên liệu để một chút nữa chúng ta sẽ nấu cái nồi nước thảo mộc này, có sả này, và đặc biệt đấy là món gà ủ muối hoa tiêu, cho nên là sẽ phải có hoa tiêu mọi người nhá. Thật ra là con gà này trước khi mà mua về ấy, thì mình đã vệ sinh nó rồi, mình đã rửa qua bằng muối, mà để cho chắc ăn và thơm hơn nữa ấy, thì mình sẽ cho con gà này vào một cái tô lớn như thế này. Đó, các bạn cho gà vào một cái tô lớn này. Sau đó thì các bạn sẽ thêm cho mình vài nhánh hành hoa, thêm một vài lát gừng này, 2 thìa canh rượu trắng. Đó, sau đó thì các bạn sẽ cầm cái gừng với cả cái hành này, các bạn bóp đi để cho nó tiết ra những cái tinh dầu của cái gừng với cả cái hành này. Sau đó thì các bạn sẽ trà qua con gà. Làm như thế này ấy, thì cái con gà của các bạn nó sẽ không còn mùi hôi. Để làm món gà ủ muối này nhá, thì có một cái điều rất là quan trọng trong khi mà các bạn chọn gà, đó chính là các bạn phải chọn những con gà mái đã đẻ. Tại sao chúng ta phải chọn những con gà mái đã đẻ? Tại vì là khi mà chọn gà mái đã đẻ ấy, thì cái thịt nó dai và cái da nó sẽ rất là giòn. Nếu mà các bạn để ý là khi mà các bạn ăn gà ủ muối thì các bạn sẽ thấy rằng là cái da nó dai lắm. Cho nên là các bạn nhớ là chọn những con gà mái đã đẻ nhá, tầm khoảng 1 cân 2, 1 cân 3 là rất là ngon. Hôm nay thì mình chọn những con gà này 1 cân 2. Em trợ lý nhưng mà mình mua thì người ta bảo con này cân 6, nhưng mình về cân lại có 1 cân 2 thôi, cho nên là trợ lý của mình bị cân điêu các bạn ạ. Sau khi mà đã vệ sinh con gà xong xuôi thì các bạn sẽ để cho con gà này ráo nước nhé. Chúng ta sẽ đi chuẩn bị một bước thứ hai rất là quan trọng luôn. Đấy là chúng ta sẽ nấu nồi nước thảo mộc. Bình thường ấy thì mình biết rằng là sẽ có rất nhiều bạn, các bạn ý sẽ tẩm ướp con gà mà không trần qua nước và sau đó thì đem đi ủ muối luôn. Nhưng mà mình thì lại thấy đây là một bước rất là quan trọng. Nếu mà các bạn trần sơ con gà ở nước thảo mộc ấy, thứ nhất là con gà nó vừa thơm này, màu con gà vừa đẹp, và quan trọng nhất là cái da của con gà ấy nó sẽ căng lên, nó sẽ được định hình. Với tất cả những cái nguyên liệu ở đây thì mình sẽ để ở bên cạnh màn hình như thế này cái định lượng để cho các bạn có thể nắm được chính xác nhất. Quan trọng nhất như lúc nãy mình còn nói ấy, là cái hoa tiêu, đúng không? Nhưng mà cái hoa tiêu này các bạn cho vào một cái lượng nó vừa đủ thôi, tại vì là mùi nó rất là nồng. Nếu mà các bạn cho nhiều quá ấy, thì thứ nhất là mùi nó khó ăn, cái thứ hai là nó bị rát lưỡi nữa. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ đi nấu nồi nước này ha. Các bạn cho một chiếc nồi lên bếp nhá, và các bạn sẽ cho phần hạt tiêu, tiêu hạt đen, thảo quả với cả hoa hồi vào. Các bạn sẽ rang sơ chỗ này lên cho mình. Các bạn cứ rang một lúc lên cho những cái nguyên liệu này nó dậy cái mùi thơm ha. Vì cái hoa tiêu này nó rất là dễ cháy, cho nên là các bạn sẽ cho vào sau nhá. Khi mà những cái nguyên liệu này nó đã thơm mùi lên này, các bạn sẽ cho hoa tiêu vào và các bạn tiếp tục đảo. Sau đó thì các bạn sẽ đổ nước vào nhá. Các bạn sẽ cho gừng này, sả và hành tím vào. Bên cạnh đó thì để cho con gà đậm đà hơn thì các bạn sẽ dùng muối. Ở đây thì mình sử dụng muối hồng. Nếu mà các bạn sử dụng muối tinh ấy, hay là muối ăn bình thường thì các bạn chỉ cho 1/2 số định lượng này thôi nhá. Đây, mình sẽ cho muối vào để con gà được đậm đà hơn. Và quan trọng nhất để làm cho màu đẹp nữa thì chúng ta sẽ cho cái bột nghệ này vào. Đấy, mọi người nhìn thấy không? Cái nồi nước nó rất là vàng. Nếu mà các bạn sử dụng nghệ tươi ấy, thì cái màu nước nó sẽ vàng thẫm chứ nó không vàng tươi như thế này. Đó, nhưng mà thôi thì nhà mình thì mình thích dùng nghệ tươi hơn, tại vì cái màu nó trông đẹp lắm. Nhưng mà thôi, nhà hôm nay thì đang có tiện sẵn bột nghệ này thì mình dùng luôn cho đỡ phí. Cái gà này một chút nữa chúng ta trần qua nó áo đều rất là đẹp luôn. Đây, sau đó thì mọi người sẽ cho con gà vào trần nhá. Đấy, mọi người sẽ trần sơ nó đi để cho nó vàng và cái da nó căng lên. Cố gắng là dùng một cái nồi nào mà nó chìm được hết con gà mọi người nhé. Các bạn sẽ trần con gà này trong khoảng tầm từ 12 đến 15 phút. Và khi mà cái nước thảo mộc này nó đã sôi rồi thì mọi người nhỏ lửa đến lửa to vừa thôi, chứ đừng để nó có sôi ục lên nhá. Các bạn làm như vậy trong khoảng tầm 12 đến 15 phút để da của con gà nó vàng, nó căng lên và nó ngấm được cái nước thảo mộc này vào trong con gà, ăn một chút nữa sẽ rất là thơm.
Rồi, sau 12 phút được tẩm táp thơm tho thì đây. Các bạn thấy không? Con gà ấy, cái da nó rất là căng mà cái màu vàng của nghệ nó áo rất là đều, rất là đẹp luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho ra và để nguội trước khi ủ muối nhá. Sau khi mà con gà mà các bạn đã luộc qua thảo mộc rồi thì chúng ta sẽ để đây để cho gà nguội hoàn toàn thì chúng ta mới đem đi hấp nhá. Bây giờ thì mình sẽ giải muối. Ở đây thì các bạn sẽ sử dụng muối hạt to hay còn gọi là muối biển. Mọi người sử dụng muối này và mọi người sẽ trải lên, ví dụ như ở đây thì mình sẽ dùng một cái đĩa, sau đó thì mình sẽ cho vào nồi hấp. Mọi người có thể dùng một cái khay hay là giấy bạc, khay lót, bất kỳ một cái gì tùy mọi người. Cái muối này các bạn không cần trải quá nhiều đâu, các bạn chỉ cần một cái lượng muối vừa đủ mà kiểu như là để cho nó lót hết ở dưới bên dưới con gà là được. Đây, mình chắc là dùng chỗ này là đây, mình mua đầu tiên mình cứ tưởng là cần nhiều ấy, mình mua tận mấy gói này nhưng mà chỗ này thì mình dùng khoảng tầm 500 g muối biển là đã đủ để mà hấp con gà này rồi. Dàn cái muối này ra, dàn cái dây này cho nó đều khoảng tầm nửa phân là được. Sau đấy thì các bạn sẽ dùng sả nhé, các bạn sẽ dùng sả cây, các bạn lót so le và như thế này để chúng ta cho con gà tránh nó tiếp xúc trực tiếp với cái bề mặt muối ấy. Với hành tây thì các bạn sẽ thái lát và chúng ta cũng sẽ xếp lên trên để con gà đặt vào trong nồi hấp nhé. Rồi sau khi mà con gà đã nguội rồi thì bây giờ chúng ta sẽ cho vào lồng hấp mọi người nhé. Các bạn đặt con gà ở trên nhé và cố gắng là đừng để cho cái mặt gà nó tiếp xúc với muối, không nó sẽ bị mặn. Nồi nước đang sôi đây rồi thì chúng ta sẽ hấp con gà này trong khoảng 30 phút. Với cái kích cỡ gà nhỏ như này sẽ 30 phút thôi, nhưng mà con nào to tầm cân rưỡi, cân 8 thì mọi người phải hấp đến 45 phút đến 1 tiếng mọi người nhé. Đây mình sẽ hấp 30 phút con gà này ha, tại vì lúc nãy chúng ta đã trần rồi. 30 phút nữa chúng ta sẽ xem thành phẩm chúng ta như thế nào nhé. Mình nghĩ chắc là cũng nhiều bạn ban đầu khi mà nói đến gà ủ muối cũng sẽ bị nhầm lẫn như mình đúng không? Mình nghĩ là ủ muối là sẽ phải bao bọc muối các thứ ở bên ngoài như thế nào chứ không phải là hấp muối không như thế này. Nhưng mà khi mà các bạn hấp như thế này này thì cái hơi muối, hơi nóng của muối nó sẽ bốc lên con gà, nó sẽ thấm vào bên trong con gà thì giúp con gà ăn nó sẽ đậm đà hơn. Đó, ủ muối ở đây nó ý nghĩa là như vậy chứ không phải là ủ chặt con gà ở trong muối sau đó thì ăn thì như thế nào, cho nên là các bạn sẽ không phải lo là con gà này nó mặn quá hay là như thế nào ha. Đây là con gà của mình này. Sau khi đã hấp xong các bạn nhìn nhá. Wow, trông rất là đẹp luôn. Nó hơi bị rách ra bên này một xíu, phí ghê. Đó, bạn nhìn thấy cái muối không? Nó bị cái nước ga chảy xuống ấy, nó sẽ ám vàng như thế này. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho con gà này ra và sẽ để nguội. Các bạn nhìn thấy thành phẩm cuối cùng của chúng ta thì trông con gà nó có đẹp mắt không? Bây giờ thì mình sẽ dùng bằng bọc con gà này lại, sau đó để vào tủ lạnh nhá. Mọi người chú ý là với món gà ủ muối này thì chúng ta phải ăn gà lạnh, phải gà càng lạnh thì sẽ càng ngon nhá. Nếu mà ăn gà nóng thì nó sẽ không ngon đâu, con chó ngoài kia mất trật tự quá. Đó, thì bây giờ thì mình sẽ bọc thực phẩm lại để cho tủ lạnh nhá. Trong thời gian mà chờ gà ở trong tủ lạnh chắc là cũng phải mất tới vài tiếng đấy, thì mình sẽ tranh thủ hướng dẫn các bạn một vài những cái loại nước chấm mà ăn kèm với gà này rất là hợp. Món nước chấm đầu tiên thì có lẽ là các bạn cũng thấy rất là quen thuộc rồi, đấy là nước chấm sốt đỏ sữa đặc đúng không? Nhưng mà thôi hôm nay mình cứ làm lại gia giảm theo cái định lượng của mình để cho mọi người có thể tham khảo nhá. Đầu tiên ở đây thì mình sẽ sử dụng ớt sừng đỏ này. Ớt này thì sẽ không cay nhiều đâu mọi người. Chúng ta sẽ phải chuẩn bị một cái cối, sau đó thì chúng ta sẽ cắt ớt và cho vào trong cối này nhá. Tiêu ở đây thì mình dùng tiêu đen hạt luôn, chưa giã, thì các bạn sẽ cho vào một lượng tùy thích. Mình sẽ cho vào đây 1/2 thìa canh này. Ở cái gia vị nhà mình thì mình sẽ cho bột canh. Mình biết nhiều bạn sẽ cho muối, nhưng mà ở đây thì nhà mình sử dụng bột canh thì nó sẽ ngon hơn. Đường thì ở đây mình sẽ cho 1/2 muỗng canh này, tầm 3 đến 4 tép tỏi nữa. Sau đó thì mọi người sẽ giã nhuyễn cái hỗn hợp này nhá. Sau khi mà các bạn đã đâm được cái phần muối ớt nó như thế này rồi này, thì mọi người sẽ cắt thêm vào đây một ít lá chanh cho thơm nhé. Cái này thì tùy mọi người thôi. Thật ra thì nhà mình là những người không thích ăn lá chanh lắm, nhưng mà thôi thì hôm nay mình cho vào đây để trông cho màu sắc nó sẽ được xinh đẹp hơn. Các bạn sẽ vắt vào đây cho mình tầm khoảng 2 quả tắc nhé. Sau đó thì mọi người sẽ dùng cái vỏ tắc này, mọi người rửa sạch đi và mọi người cắt thêm vào trong cái phần nước chấm này. Và bước cuối cùng ấy là mọi người muốn ăn ngọt ít hay ngọt nhiều thì mọi người sẽ cho cái lượng sữa đặc tùy theo sở thích của mọi người nhé.
Đó, đây là thành quả của mình này. Đây là bát nước chấm này, ăn rất thơm, rất cay và ngon nữa. Bây giờ chúng ta sẽ đến loại nước chấm thứ hai. Nước chấm thứ hai là chúng ta sẽ làm từ rau thơm. Mình có rau mùi này, hay còn gọi là ngò rí. Các bạn sẽ cắt vào bên trong của cái cối nhá. Cách này thì các bạn có thể dùng cối hoặc là các bạn có thể xay nhuyễn cũng được. Ở đây thì mình đang tiện cái cối thì mình sẽ dùng cối luôn. Loại rau thứ hai cũng rất là đặc trưng, đó chính là ngò gai. Sau đó các bạn sẽ giã nhuyễn cái ngò gai với cả rau mùi này để cho nó tiết ra tinh dầu thơm. Sau đó thì các bạn sẽ cho muối tinh vào này, tiêu hạt, đó. Thì khi mà trộn muối với cả tiêu ấy thì các bạn sẽ được một cái hỗn hợp nó như thế này. Thì thật ra nếu mà những ai muốn ăn chấm khô ấy thì ở bước này thì mọi người có thể ăn được ngay rồi. Nhưng mà ở đây thì mình sẽ cho thêm một quả tắc vào nữa, tại vì mình muốn ăn nó hơi chua chua nhẹ. Ok, bây giờ sẽ đến loại nước chấm thứ ba mọi người nhé. Nước chấm này thì đây là một loại nước chấm của cơm gà Hải Nam. Nhưng mà mẹ Heo thì rất thích loại này. Đầu tiên là chúng ta sẽ cho gừng vào bên trong này. Sau đó thì mọi người sẽ cắt cho mình khoảng tầm 3 nhánh hành. Hành này là hành tươi nhé, hành lá nhé. Một thìa canh muối tinh nữa này, người giã nhé. Mọi người chuẩn bị cho mình một chảo dầu thật sôi, thật nóng nhá. Đó, mọi người sẽ đổ vào cái nước chấm này. Đó, nó sẽ chín cái phần gừng với cả cái phần hành này. Đây là một loại nước chấm mà nhà mình rất là thích luôn. Đó, đây là phần nước chấm cuối cùng. Đó, đây là 3 công thức nước chấm mà nhà mình hay sử dụng để chấm gà. Thì mọi người có thể tham khảo nhé. Ngoài ra thì nếu mà mọi người biết công thức nước chấm nào nữa thì mọi người hãy comment ở bên dưới cho mình biết nha. Rồi, như vậy là sau một buổi để ở trong tủ lạnh thì bây giờ con gà này nó đã lạnh rồi này. Mọi người có thể nhìn thấy nhá, nó vàng óng, rất là thơm luôn. Và bây giờ thì bọn mình sẽ ăn thử xem thành phẩm cuối cùng như thế nào nhá. Bài phần đùi nữa. Cái gà ủ muối này phải ăn lạnh mới ngon. Mọi người nhìn thấy không? Thịt ở bên trong vẫn hơi hồng nhẹ một chút, rất là vừa độ luôn. Ở bên trong thì thịt còn hơi hồng hồng một chút xíu, nhưng mà thường là mình ăn gà ủ muối thịt còn hồng hơn ấy nhỉ? Thịt nó phải hồng hơn nữa. Mình cũng muốn nó còn hồng hơn nữa. Thôi lần sau hấp 30 phút thì mình sẽ giảm xuống, hấp khoảng tầm 25 phút thôi. Sẽ chấm vào cái ớt này. Chấm cay đấy. Vị đậm đấy. Cái chấm ngon lắm. Nó chấm ngon đây à? Có như là cái miếng của vợ đây. Đây, cái đùi của em đây. Rồi. Để ăn thử các loại nước chấm này cay cay, có cay mặn mặn, hơi chua chua, rất là ngon luôn. Cái này không đúng là ngon. Ăn miếng nước chấm này cũng hợp. Gà rất là đậm, tại vì như ban đầu mình có chia sẻ ấy là mua cái con gà mái này cho nên là vị nó sẽ hơi dai dai, ăn rất là ngon luôn. Không bị dai cái phần da quá đúng không? Tại vì bình thường mình ăn gà ủ muối hay kiểu bị cái phần da nó bị dai quá ấy, mọi người. Có bị cứng. Nó hơi bị cứng, còn cái này thì không bị cứng quá. Tròn được phải. Phần da nó vẫn có độ dai, nó vẫn độ giòn nhưng mà nó không bị cứng nhách luôn ấy. Thơm mùi thảo quả đúng không? Miếng với cả cái nước chấm này nha mọi người. Đây là chấm hành với là gừng đúng không? Wow. Cái vị này nó hợp với cái kiểu gà này cực kỳ luôn đấy. Ôi. Vì trong này nó có gừng nữa. Này mẹ chọn phần nào? Phần xương. Ngon quá. Chấm cái này sẽ hợp nhỉ? Chấm cái này hợp đúng không? Nước chấm rau mùi với cả muối hạt tiêu cũng ngon lắm. Món gà ủ muối này khi mọi người ăn ấy, mọi người ăn càng lạnh nó sẽ càng ngon nhá. Mình thì mình muốn nó còn lạnh nước cơ, nhưng mà tại vì thôi bỏ ra để quay khi mà trời vẫn còn đang sáng như thế này. Nói chung cách làm thì cũng rất là dễ, nó chỉ bị hơi nhiều nguyên liệu hơn một chút thôi. Thì mọi người có thử thì mọi người hãy thử làm món gà ủ muối này ở nhà xem sao nhá. Nếu như là mọi người có làm món này ấy, thì hãy ta mình vào nhá. Và như thường lệ là nếu mà các bạn thích video này thì ấn like này, subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ cho gia đình Cam Cam nhá. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bye bye.